Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước, Giáo hội cổ thần đã bắt đầu dục dịch hành động nhắm đến Lâm Thất Dạ, còn nam chính của chúng ta thì đang trên đường đến trại tập huấn tân binh. Cùng với đó là các nhân vật mới xuất hiện như Thẩm Thanh Trúc, Bách Lý Đồ Minh và Tào Uyên cũng chuẩn bị đi đến địa điểm tập huấn. Những người này sắp tới sẽ trở thành chiến hữu của Lâm Thất Dạ trong quá trình huấn luyện. Không lâu sau, Thất Dạ đã có mặt ở trại huấn luyện, cậu được Hồng giáo quan đón tiếp và giới thiệu sơ qua về nơi đây. Sau đó thì ông cũng dẫn hắn tới ký túc xá để sắp xếp chỗ ở. Đang trong lúc Lâm Thất Dạ gấp gọn hành lý cá nhân thì từ phía ngoài cửa phòng có động tĩnh lớn, chỉ trong nháy mắt một dàn vệ sĩ đã xuất hiện. Khi đã xác nhận an toàn thì đám vệ sĩ cũng mời chủ nhân của chúng bước vào. Người này là một tên mập. Lâm Thất Dạ thấy vậy thì thầm cảm thán rằng tiểu tử này cũng quá lú rồi. Không ngờ rằng khi Bách Lý Đồ Minh nhìn thấy Lâm Thất Dạ thì bỗng phấn khích ra lệnh cho thuộc hạ mau đem đến quà gặp mặt cho bạn cùng phòng. Với gia thế khủng và hậu phương vững chắc, chẳng thiếu gì ngoài tiền thì tên mập đã hào phóng tặng cho Thất Dạ một hộp đồng hồ Rolex phiên bản limited. Cậu ta còn không quên khiêm tốn nói rằng đây chỉ là chút tình cảm, không đáng bao nhiêu, mong Thất Dạ nhận lấy. Nam chính lúc này cũng động lòng nhưng vẫn lạnh lùng quay đi và nói mình nhận tấm lòng là được rồi. Qua thời gian tiếp xúc với tên mập, Thất Dạ nhận thấy tính tình cậu ta rất tốt, không phải là loại công tử bột như trên phim, trái lại còn luôn nỗ lực ẩn giấu gia thế, mặc dù diễn xuất có hơi tệ. Khi các tân binh đã đến đông đủ thì trại huấn luyện thông báo triệu tập bọn họ ở quảng trường. Hồng giáo quan đứng trên bục lớn tiếng nói: "Hoan nghênh tất cả mọi người đã có mặt ở đây. Tôi biết các người đều là thiên tài xuất chúng trên khắp đại hạ. Người thì sở hữu cấm khư cường đại, người lại có kỹ nghệ đỉnh cao, hoặc là cậu ấm cô chiêu của các thế lực có bối cảnh lớn trên toàn cầu. Tuy nhiên, dù các người là ai thì kể từ giờ phút này, tất cả đều chỉ có một thân phận là tân binh mà thôi. Ở tại nơi này, mệnh lệnh của cấp trên là tiên quyết, các cậu chỉ có thể thực hiện mệnh lệnh vô điều kiện, ai không phục bước ra đây." Lời vừa dứt, bên dưới bàn tán sôi nổi, hiển nhiên là rất nhiều người tự tin vào năng lực của bản thân nên không phục. Bởi thế, Hồng giáo quan đã cho bọn họ một cơ hội để biết rõ bản thân đang ở vị trí nào. Nói tới đây, trên bầu trời xuất hiện một chiếc máy bay quân sự cỡ lớn. Ngay sau đó, có 5 bóng người cực kỳ ngầu lò nhảy từ trên đó xuống. Họ chính là một trong 4 đại tiểu đội đặc biệt, được gọi là tiểu đội mặt nạ. Nhiệm vụ của 239 tân binh lúc này chính là tháo được mặt nạ của nhân vật bất kỳ trong tiểu đội mặt nạ trước 9 giờ tối thì coi như chiến thắng. Tập huấn năm nay cũng không cần thiết phải tiến hành nữa, Hồng giáo quan sẽ trực tiếp xin cấp bằng tốt nghiệp cho bọn họ. Bây giờ là 2 giờ chiều, nếu đến 9 giờ tối mà nhiệm vụ chưa hoàn thành thì tất cả bọn họ phải ngoan ngoãn chấp hành mệnh lệnh. Nghe vậy, có một tân binh thắc mắc, tiểu đội mặt nạ đều là cường giả xuyên cảnh, thậm chí hải cảnh, thì các tân binh trản cảnh như bọn họ sao có thể đối kháng? Hồng giáo quan nghiêm khắc đáp, sự công bằng trên chiến trường hoàn toàn vô nghĩa, cậu có thể lựa chọn đối thủ cùng cảnh giới với mình để chiến đấu sao? Đúng lúc này, vị đội trưởng của tiểu đội mặt nạ tuyên bố bọn họ sẽ áp chế cảnh giới xuống trản cảnh nên mọi người cứ yên tâm. Không ngờ rằng đám tân binh lại xôn xao lên, có người cho rằng chỉ cần 239 tân binh lấy thịt đầy người thì hoàn toàn có thể đè bẹp 5 thành viên của tiểu đội mặt nạ. Nhưng không để cho bọn họ có thời gian suy nghĩ, nhiệm vụ chính thức bắt đầu. Trong lúc cả đám tập trung công kích tiểu đội mặt nạ thì Lâm Thất Dạ lập tức kéo tên mập bỏ chạy thật xa. Trong tình huống không biết năng lực và cấm khư của đối phương thì chuồn là thượng sách. Hiển nhiên, dưới sự mạnh mẽ của tiểu đội mặt nạ thì đám tân binh đã mau chóng tan đàn xẻ nghé. Trong 5 người đeo mặt nạ thì 4 người đã hành động, bao gồm Tuyền Oa sở hữu năng lực triệu hồi xoáy nước để tấn công, Tuyết Vi có khả năng sử dụng đại chùy để công kích, Thiên Bình có thể chuyển đổi trường lực, tăng trọng lực khống chế và Nguyệt Quỷ sở hữu năng lực tàng hình rất hợp với việc đánh lén. Ngoài 4 người trên thì vị đội trưởng Vương Diện, đồng thời là người đại diện thần thời gian, vẫn chưa hành động nên Thất Dạ hoàn toàn không thể đưa ra đối sách để chiến đấu với bọn họ. Chưa đến 1 tiếng mà hơn nửa số tân binh đã bị knock out, những giáo viên trong phòng quan sát vô cùng hài lòng với sự thể hiện của tiểu đội mặt nạ. Lúc này thì Lâm Thất Dạ cùng tên mập và một số người khác nhanh trí chạy đến kho vũ khí. Tuy nhiên, cấm khư của nam chính không thể mở được cánh cửa vững chắc này, Bách Lý Đồ Minh thì nói rằng mình không có cấm khư. Ngay khi ấy, một cô gái xinh đẹp đi đến ra tay, cô dùng năng lực của mình phá tan cánh cửa. Cô gái này là Molly, vừa xuất hiện đã khiến tên mập crush ngay từ cái nhìn đầu tiên. Sau khi vào được kho vũ khí thì bọn họ cùng những người khác đã bị cường giả đeo mặt nạ có khả năng tàng hình đánh lén. Chính vì thế, Lâm Thất Dạ đã sử dụng uy áp thần binh tạm thời khống chế đối phương. Ngay khi thấy một cường giả đeo mặt nạ nữa đến viện trợ hắn, liền tương kế tự kế cho phát nổ kho vũ khí, rồi lấy đám tân binh khác làm mồi nhử, còn bản thân cùng tên mập và Molly chạy thoát về một hướng khác. Đến đây thì cũng hết tập 7 Trảm Thần 3D. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.